Có những người khi tìm được hạnh phúc, họ chỉ muốn giữ nó cho riêng mình. Có những người khi đạt được thành công, họ chỉ mong những người thân cận cùng được hưởng. Nhưng hơn 2.000 năm trước, có một con người vĩ đại vừa có trong tay 60 người đệ tử giác ngộ hoàn toàn, thì việc đầu tiên Ngài nghĩ đến lại là để tất cả rời xa mình. Nghe qua, điều ấy dường như thật khó hiểu. Nếu là chúng ta, chắc hẳn ai cũng muốn những người tài giỏi nhất luôn ở bên cạnh để cùng xây dựng, để cùng bảo vệ, để cùng làm cho giáo đoàn ngày càng lớn mạnh. Thế nhưng, Đức Phật đã chọn một con đường hoàn toàn khác. Ngài không giữ, Ngài trao đi. Ngài không gom ánh sáng về một nơi, mà để từng ngọn đèn bước vào bóng tối của cuộc đời, thắp sáng những miền đất chưa từng biết đến chánh pháp. Có lẽ đó chính là một trong những quyết định vĩ đại nhất trong lịch sử nhân loại. Bởi nếu ngày hôm ấy, Đức Phật giữ 60 vị A-la-hán ở lại bên mình, có lẽ hôm nay thế giới đã không biết đến Phật Pháp. Quý vị thân mến, ở tập trước, chúng ta đã cùng theo dõi câu chuyện về chàng thanh niên Yasa, sinh ra trong giàu sang, lớn lên giữa nhung lụa, có mọi thứ mà người đời hằng mơ ước. Nhưng rồi, ngay giữa đêm khuya, Yasa bừng tỉnh trước sự thật của cuộc đời. Những tiếng đàn từng mê hoặc lòng người nay trở nên vô nghĩa. Những cuộc vui từng khiến bao người say đắm, bỗng chỉ còn là sự trống rỗng. Những gương mặt xinh đẹp sau cơn say ngủ hiện lên như một bức tranh vô thường, không còn vẻ quyến rũ, chỉ còn sự mong manh của kiếp người. Chính khoảnh khắc ấy đã đưa Yasa đến gặp Đức Phật, và chỉ sau một thời gian ngắn được nghe chánh pháp, Yasa chứng ngộ. Không lâu sau, cha mẹ của Yasa cũng trở thành những cư sĩ đầu tiên quy y Tam Bảo. Tiếp đó, 54 người bạn thân của Yasa, những thanh niên xuất thân từ các gia đình quyền quý, cũng lần lượt tìm đến Đức Phật. Họ nghe Pháp, họ xuất gia, họ tinh tấn tu tập, và rồi tất cả đều chứng đắc quả vị A-la-hán. Lúc này, giáo đoàn của Đức Phật đã có đúng 60 vị tỳ kheo A-la-hán. 60 con người, 60 cuộc đời, nhưng chỉ chung một điểm, đó là tất cả đều đã vượt qua dòng sông sinh tử trong chính tâm mình, không còn bị tham lam lôi kéo, không còn bị sân hận thiêu đốt, không còn bị si mê che mờ. Họ không còn tìm kiếm danh lợi, không còn chạy theo hơn thua, không còn bị khen chê làm dao động. Điều mà bao người tưởng là hạnh phúc, đối với họ chỉ như mây nổi giữa trời. Điều mà thế gian xem là mất mát cũng chỉ như chiếc lá rơi cuối mùa. Tâm họ đã bình an. Thế nhưng Đức Phật hiểu rất rõ, con đường giải thoát không phải để một số ít người tận hưởng. Nếu chỉ có 60 người giác ngộ, thì ngoài kia vẫn còn hàng triệu con người đang chìm trong đau khổ. Vẫn còn những người cha lo lắng vì gia đình, những người mẹ thức trắng vì con cái, những người trẻ chạy theo danh vọng, những người già sợ hãi bệnh tật, những người giàu có nhưng cô đơn, những người nghèo khổ nhưng tuyệt vọng. Mỗi người đều mang trong lòng một nỗi khổ riêng. Có người khổ vì không có người khổ vì có quá nhiều, có người khổ vì mất, có người khổ vì sợ mất. Có người cả đời đi tìm hạnh phúc nhưng lại chưa từng biết hạnh phúc thật sự nằm ở đâu. Đức Phật nhìn thấy tất cả, không phải bằng đôi mắt của một bậc thánh thần, mà bằng lòng từ bi vô hạn. Ngài hiểu, nếu một người biết đường nhưng không chỉ đường cho người khác, thì biết bao người sẽ còn lạc lối. Nếu một người tìm được nguồn nước giữa sa mạc nhưng giữ kín cho riêng mình, thì sẽ còn biết bao người chết khát. Chánh pháp cũng vậy, chân lý không sinh ra để cất giữ, chân lý chỉ thực sự sống khi được trao truyền. Có một câu chuyện rất giản dị. Một đêm nọ, có một người cầm theo chiếc đèn dầu đi trong bóng tối. Một người khác hỏi: "Ông không sợ cây đèn nhỏ bé này không đủ soi đường sao?" Người ấy mỉm cười: "Cây đèn không cần soi sáng cả cánh đồng, nó chỉ cần soi đủ một bước chân phía trước." Người thứ hai im lặng, rồi lấy từ chiếc đèn ấy
thắp sáng thêm một ngọn đèn khác, rồi một người nữa, lại thêm một người nữa. Chẳng bao lâu, con đường tối tăm đã bừng sáng. Không phải vì một ngọn đèn lớn, mà bởi rất nhiều ngọn đèn nhỏ cùng tỏa sáng. Đức Phật cũng hiểu quy luật ấy. Một mình Ngài, dẫu trí tuệ viên mãn đến đâu, cũng không thể cùng lúc có mặt ở mọi nơi, không thể gặp từng con người, không thể xoa dịu từng nỗi khổ. Nhưng nếu mỗi người giác ngộ đều trở thành một ngọn đèn, thì ánh sáng ấy sẽ lan đi không giới hạn. Không bằng quyền lực, không bằng vũ khí, không bằng tiền bạc, mà bằng sự tỉnh thức. Đó chính là khoảnh khắc lịch sử đang đến rất gần. Một quyết định sẽ thay đổi vận mệnh của Phật giáo. Một lời dạy sẽ được truyền tụng suốt hơn 25 thế kỷ. Một sứ mệnh chưa từng có trong lịch sử tôn giáo lúc bấy giờ. Đức Phật sẽ không giữ các đệ tử bên cạnh. Ngài sẽ để họ bước vào cuộc đời, đến với những vùng đất xa lạ, đến với những con người chưa từng biết đến chánh pháp, đến với cả những nơi đầy định kiến, nghi ngờ và thử thách. Bởi Ngài tin rằng ánh sáng không sinh ra để đứng yên, ánh sáng sinh ra là để xóa tan bóng tối. Và trong buổi sớm hôm ấy, khi 60 vị A-la-hán cùng cung kính ngồi trước Đức Thế Tôn, không ai biết rằng chỉ ít phút nữa thôi, một lời dạy của Ngài sẽ mở ra hành trình hoàn hóa đầu tiên. Hành trình ấy không chỉ thay đổi cuộc đời của hàng triệu con người thời bấy giờ, mà còn âm thầm lan tỏa, để rồi hơn 2.000 năm sau, ngay trong giây phút này, chúng ta vẫn còn được ngồi đây, lắng nghe câu chuyện về Đức Phật. Vậy, Đức Phật đã nói điều gì với 60 vị A-la-hán? Vì sao Ngài lại căn dặn chớ hai người đi chung một đường? Và ẩn sau lời dạy tưởng chừng đơn giản ấy là trí tuệ sâu xa nào có thể soi sáng cả cuộc đời mỗi chúng ta? Buổi sáng hôm ấy, khu rừng Lộc Uyển vẫn yên tĩnh như bao ngày. Những tia nắng đầu tiên len qua từng tán lá, chiếu xuống mặt đất những vệt sáng dịu dàng. Gió khẽ lay những cành cây, tiếng chim hót vang lên giữa không gian thanh tịnh, như hòa cùng hơi thở của đất trời. 60 vị tỳ kheo, sau thời gian tinh tấn tu học, đều đã chứng đắc quả vị A-la-hán. Không còn một ai mang trong lòng sự nghi hoặc, không còn một ai bị dục vọng chi phối. Mỗi người đều mang một phong thái an nhiên, ánh mắt hiền hòa, bước chân vững chãi, dung mạo bình thản như mặt hồ không còn gợn sóng. Họ ngồi trang nghiêm trước Đức Thế Tôn, lặng lẽ chờ đợi lời chỉ dạy. Đức Phật đưa ánh mắt từ bi nhìn khắp đại chúng. Ngài không nhìn thấy 60 con người riêng biệt. Ngài nhìn thấy 60 hạt giống giác ngộ, 60 ngọn đèn đã được thắp sáng, 60 cánh cửa có thể mở ra cho biết bao con người đang lạc lối. Trong khoảnh khắc ấy, không khí dường như lắng lại, rồi bằng giọng nói trầm ấm, Đức Phật cất lời: Này các tỳ kheo, ta đã thoát khỏi mọi trói buộc, dù là trói buộc của cõi trời hay của cõi người. Các ông cũng vậy, đã thoát khỏi mọi trói buộc. Lời nói ấy không phải để ca ngợi, cũng không phải để khẳng định sự hơn thua, mà là lời xác nhận rằng những người ngồi trước mặt Ngài đã thực sự tự do. Tự do không phải vì không còn nghèo khó, không phải vì không còn bệnh tật, cũng không phải vì cuộc đời sẽ không còn sóng gió, mà bởi tâm họ không còn bị những điều ấy trói buộc. Con người thường nghĩ tự do là muốn làm gì thì làm, muốn đi đâu thì đi, muốn có bao nhiêu tiền thì có, muốn sống thế nào cũng được. Nhưng Đức Phật chỉ ra, nếu còn bị lòng tham điều khiển, thì dù sống trong cung điện cũng vẫn là nô lệ. Nếu còn bị cơn giận sai khiến, thì dù có quyền lực đến đâu, cũng chưa từng thật sự tự do. Nếu còn bị lời khen tiếng chê làm dao động, thì dù cả thế gian ngưỡng mộ, trong lòng vẫn đầy bất an. Tự do lớn nhất là khi tâm không còn bị chính mình trói buộc. Đức Phật biết,
Điều quý giá nhất mà các vị A-la-hán vừa đạt được không phải để cất giữ, bởi trí tuệ càng chia sẻ càng lớn, lòng từ bi càng cho đi càng sâu rộng. Cũng giống như một dòng suối, nếu chỉ giữ nước lại một chỗ, nước sẽ tù đọng. Nhưng khi dòng nước chảy đi, nó nuôi sống biết bao cánh đồng. Ngài nhìn các đệ tử, rồi chậm rãi nói tiếp. Hãy lên đường, vì lợi ích cho số đông, vì hạnh phúc cho số đông, vì lòng thương tưởng thế gian, vì an lạc của chư thiên và loài người. Những lời ấy, đến hôm nay, vẫn được xem là bản tuyên ngôn đầu tiên của sự hoằng pháp. Không phải mở đầu bằng quyền lực, không phải bằng mệnh lệnh, mà bằng hai chữ lợi ích. Không phải lợi ích cho riêng mình, không phải lợi ích cho một dòng họ, không phải lợi ích cho một quốc gia, mà là lợi ích cho tất cả chúng sinh. Có lẽ chưa từng có một bậc đạo sư nào trong lịch sử, ngay khi vừa có những đệ tử ưu tú nhất, lại sẵn sàng để họ rời khỏi mình. Người đời thường giữ người giỏi, Đức Phật lại gửi người giỏi đi giúp đời. Đó là sự khác biệt giữa người xây dựng quyền lực và người gieo hạt giống trí tuệ. Rồi Đức Phật nói một câu ngắn gọn, nhưng làm thay đổi cả lịch sử Phật giáo. Chớ hai người đi chung một đường. Thoạt nghe, có người sẽ nghĩ, có lẽ để các vị tự lập hơn hay để tránh nương tựa vào nhau. Nhưng ý nghĩa của lời dạy ấy lại rộng lớn hơn rất nhiều. Nếu hai người cùng đến một làng, thì chỉ có một ngôi làng được nghe chánh pháp. Nếu mỗi người đi một hướng, thì 60 vùng đất sẽ cùng được gieo hạt giống giác ngộ. Một người có thể giúp 10 người, 60 người có thể giúp hàng trăm, hàng nghìn. Rồi từ những người ấy lại tiếp tục giúp những người khác. Ánh sáng được truyền đi như thế. Đức Phật không xây dựng một tôn giáo dựa trên sự tập trung quyền lực. Ngài xây dựng bằng sự lan tỏa. Không phải gom tất cả về một trung tâm, mà để chánh pháp có mặt ở bất cứ nơi nào có khổ đau. Bởi nơi nào còn nước mắt, nơi ấy cần ánh sáng. Nơi nào còn hận thù, nơi ấy cần tình thương. Nơi nào còn mê lầm, nơi ấy cần trí tuệ. Có một người từng hỏi một vị thiền sư, con chỉ là một người bình thường, con giúp được gì cho cuộc đời? Vị thiền sư mỉm cười, ông cầm một cây nến nhỏ, thắp lên, rồi dùng chính ngọn lửa ấy thắp thêm một cây nến khác, rồi thêm một cây nữa. Chẳng mấy chốc, cả căn phòng đều sáng. Vị thiền sư hỏi, ngọn nến đầu tiên có mất đi ánh sáng của nó không? Người kia lắc đầu, không. Thiền sư mỉm cười, trí tuệ cũng vậy, lòng tốt cũng vậy, càng trao đi, càng không hề vơi cạn. Đó cũng chính là điều Đức Phật muốn các đệ tử hiểu. Các vị đã tìm thấy con đường, giờ đây đừng giữ nó cho riêng mình. Ngoài kia vẫn còn biết bao người đang mải mê chạy theo tiền tài mà đánh mất bình an. Vẫn còn biết bao người vì một lời xúc phạm mà nuôi hận cả đời. Vẫn còn biết bao người vì tham vọng mà tạo nên biết bao đau khổ cho mình và cho người. Nếu không có ai chỉ đường, họ sẽ cứ mãi đi trong bóng tối. Thế nhưng, hoằng pháp chưa bao giờ là con đường dễ dàng. Đức Phật hiểu điều đó hơn ai hết. Có người sẽ lắng nghe, nhưng cũng sẽ có người chế giễu. Có người sẽ kính trọng, nhưng cũng sẽ có người phỉ báng. Có nơi mở rộng vòng tay đón nhận, nhưng cũng có nơi khép chặt cánh cửa. Các vị tỳ kheo sẽ phải đi bộ qua những cánh rừng rậm, băng qua những dòng sông lớn, đối mặt với nắng gắt mùa hè, những cơn mưa lặng, những đêm ngủ dưới gốc cây, những bữa ăn chỉ là vài miếng cơm khất thực. Có ngày đủ, có ngày không, có lúc được tôn kính, có lúc bị xua đuổi. Nhưng các vị không hề sợ hãi, bởi người đã thấy chân lý, không còn sống vì bản thân mình nữa. Đức Phật lại căn dặn, hãy thuyết giảng giáo pháp toàn thiện ở đoạn đầu, toàn thiện ở đoạn giữa, toàn thiện ở đoạn cuối. Hãy giải bày đời sống phạm hạnh, thanh tịnh và viên mãn. Đó không chỉ là lời dặn dành cho 60 vị A-la-hán,
mà còn là lời nhắc nhở cho tất cả những ai muốn đem điều tốt đẹp đến với cuộc đời. Muốn giúp người, trước hết phải sống đúng với điều mình nói. Muốn gieo hạt giống thiện lành, chính mình phải là mảnh đất màu mỡ. Bởi lời nói có thể khiến người khác lắng nghe, nhưng chỉ có cuộc sống chân thật mới khiến họ tin tưởng. Sau lời dạy ấy, không ai lên tiếng, không ai xin được ở lại, không ai bày tỏ sự lưu luyến. Các vị chỉ lặng lẽ chắp tay đảnh lễ Đức Thế Tôn. Trong ánh mắt mỗi người không còn là tình cảm quyến luyến giữa thầy và trò, mà là sự tiếp nối của một sứ mệnh lớn lao, một hành trình mới đã bắt đầu. Từ đây, 60 vị A-la-hán sẽ tỏa đi 60 phương, mang theo không phải vàng bạc, không phải quyền lực, không phải vũ khí, mà chỉ mang theo một kho báu duy nhất, đó là chánh pháp. Và chính từ những bước chân bình dị ấy, bánh xe chánh pháp bắt đầu lăn khắp cõi Ấn Độ. Sau buổi giảng pháp ấy, không có tiếng trống xuất quân, không có cờ xí, không có đoàn người tiễn đưa, cũng không có những lời hứa hẹn về vinh quang, chỉ có 60 vị tỳ kheo lặng lẽ đảnh lễ Đức Thế Tôn, rồi từng người theo những con đường khác nhau rời khu rừng Lộc Uyển. Có người đi về phương Bắc, nơi những ngôi làng nằm nép mình dưới chân núi. Có người xuôi về phương Nam, băng qua những cánh đồng và dòng sông rộng lớn. Có người men theo những con đường buôn bán đông đúc đến những đô thành phồn hoa. Có người lại chọn những miền quê hẻo lánh, nơi người dân cả đời chưa từng được nghe một lời dạy về sự giải thoát. Không ai biết con đường phía trước sẽ có những gì đang chờ đợi, nhưng tất cả đều biết rất rõ mình đang mang theo điều quý giá nhất mà một con người có thể trao tặng cho cuộc đời, đó là con đường chấm dứt khổ đau. Hãy thử tưởng tượng, giữa cái nắng gay gắt của xứ Ấn Độ năm ấy, một vị tỳ kheo khoác trên mình tấm y vàng đơn sơ, tay ôm chiếc bình bát, chân trần bước trên những con đường đất đỏ. Không xe ngựa, không người hầu, không lương thực dự trữ, không tiền bạc. Ngày nào cũng vậy, khi mặt trời vừa lên, các ngài lặng lẽ đi khất thực. Ai cúng gì dùng nấy, ít cũng không buồn, nhiều cũng không vui. Được mời ở lại, các ngài biết ơn. Bị từ chối, các ngài vẫn mỉm cười. Bởi các ngài hiểu, người chưa hiểu chánh pháp thì còn nghi ngờ là điều rất tự nhiên. Không thể dùng sự nóng giận để dạy người khác sống hiền hòa, không thể dùng tranh cãi để đưa người khác đến bình an. Có lần, một vị tỳ kheo đến một ngôi làng, người dân nhìn thấy chiếc y vàng lạ lẫm, liền xì xào bàn tán. Có người cười nhạo, có người nói, lại thêm một người lười lao động đi xin ăn. Vị tỳ kheo chỉ cúi đầu, không giải thích, không phản ứng, lặng lẽ quay đi. Ngày hôm sau, ngài vẫn đến. Ngày thứ ba, ngài vẫn đến. Một cụ già trong làng không khỏi thắc mắc, ông hỏi, người ta nói những lời khó nghe như vậy, sao ông không giận? Vị tỳ kheo mỉm cười, nếu có người mang quà đến mà ta không nhận, thì món quà ấy thuộc về ai? Cụ già đáp, thuộc về người mang đến. Đúng vậy, lời xúc phạm cũng như thế, nếu ta không nhận, nó vẫn thuộc về người nói. Cụ già lặng người, chỉ một câu nói ngắn ngủi đã khiến ông suy nghĩ suốt nhiều ngày. Đó chính là cách chánh pháp lan tỏa ra, không phải bằng những bài diễn thuyết hùng hồn, mà bằng chính đời sống bình an. Có người hỏi, tại sao Đức Phật không tự mình đi khắp nơi? Với trí tuệ của Ngài, chắc chắn sẽ có nhiều người tin hơn. Nhưng Đức Phật hiểu một điều rất sâu sắc. Một cái cây, dẫu lớn đến đâu, cũng chỉ che mát được một khoảng đất. Muốn có cả khu rừng, phải gieo thật nhiều hạt giống. Một người giác ngộ có thể cứu được một số người, nhưng nhiều người giác ngộ có thể thay đổi cả một thời đại. Đó là lý do Đức Phật không giữ các đệ tử bên cạnh. Ngài đào tạo rồi trao niềm tin. Ngài dẫn đường rồi để các đệ tử tự bước đi. Đó cũng là cách của một người thầy vĩ đại. Người thầy thật sự không tạo ra những người chỉ biết đi theo mình. Người thầy thật sự sẽ giúp học trò đủ trưởng thành để tự thắp sáng con đường của chính họ.
Nhìn lại cuộc sống hôm nay, có phải rất nhiều người trong chúng ta đang vô tình làm điều ngược lại? Chúng ta giữ kiến thức cho riêng mình vì sợ người khác giỏi hơn, giữ kinh nghiệm cho riêng mình vì sợ mất lợi thế, giữ lòng tốt vì sợ bị lợi dụng, giữ lời yêu thương vì ngại mở lòng. Thế rồi, chính sự giữ lại ấy lại khiến cuộc đời trở nên nghèo nàn hơn. Đức Phật dạy chúng ta một điều rất khác. Điều gì càng thiện lành càng nên được trao đi. Một lời động viên có thể cứu một người đang tuyệt vọng. Một nụ cười có thể làm dịu đi một ngày đầy mệt mỏi. Một lời tha thứ có thể hóa giải mối hận kéo dài nhiều năm. Một câu chánh pháp có thể làm thay đổi cả cuộc đời một con người. Những điều ấy không hề làm chúng ta mất đi. Ngược lại, chúng khiến tâm mình trở nên rộng lớn hơn. Có một thiền sư từng nói, một bông hoa không giữ hương thơm cho riêng mình, một dòng sông không giữ nước cho riêng mình, mặt trời cũng chưa từng chọn chỉ chiếu sáng một ngôi nhà. Thiện lành vốn có bản chất là lan tỏa. Ngẫm kỹ, thật đúng như vậy. Nếu bông hoa giữ hương, nó sẽ không còn là bông hoa. Nếu ngọn đèn giữ ánh sáng, thì bóng tối sẽ mãi bao trùm. Nếu người biết yêu thương mà không trao đi yêu thương, thì lòng từ bi cũng chỉ là một ý niệm đẹp. Chính vì thế, sau hơn 2.500 năm, chúng ta vẫn còn biết đến Đức Phật. Không phải vì Ngài xây những cung điện đồ sộ, không phải vì Ngài lập nên một đế chế, mà bởi Ngài đã tạo nên những con người biết tiếp tục thắp sáng ánh đèn chánh pháp. Từ 60 vị A-la-hán đầu tiên, rồi hàng trăm, hàng ngàn, hàng vạn, trải qua biết bao thế hệ, ánh sáng ấy chưa từng tắt. Có lúc mạnh mẽ, có lúc âm thầm, nhưng chưa bao giờ biến mất. Bởi chân lý không sống nhờ quyền lực, chân lý sống trong trái tim của những người thực hành nó. Có lẽ, điều đẹp nhất trong câu chuyện hôm nay không nằm ở con số 60, mà nằm ở niềm tin của Đức Phật dành cho các đệ tử. Ngài tin rằng mỗi người đều có thể trở thành một ngọn đèn, và khi hàng ngàn ngọn đèn cùng được thắp lên, thì đêm tối sẽ không còn đáng sợ. Điều ấy cũng giống như mỗi chúng ta hôm nay. Không ai cần phải trở thành một người nổi tiếng, không cần phải làm những việc phi thường. Chỉ cần mỗi ngày biết nói một lời tử tế, biết giúp một người khi có thể, biết nhẫn nhịn thêm một chút, biết bao dung thêm một chút, biết sống chân thành thêm một chút, thì chính chúng ta đã đang tiếp nối con đường mà Đức Phật đã mở ra hơn 25 thế kỷ trước. Quý vị thân mến, có một câu nói rất đẹp: thắp một ngọn đèn cho người khác, con đường của chính mình cũng sẽ sáng hơn. Đó không chỉ là một triết lý sống, mà còn là tinh thần của toàn bộ hành trình hoằng pháp đầu tiên trong lịch sử Phật giáo. Đức Phật không giữ ánh sáng cho riêng mình. Các vị A-la-hán cũng không giữ sự giác ngộ cho riêng mình. Các ngài đã bước đi trong lặng lẽ, trong khiêm cung, trong lòng từ bi vô hạn, để rồi ánh sáng ấy vượt qua biên giới, vượt qua thời gian và đến với chúng ta của ngày hôm nay. Nếu sau khi nghe câu chuyện này, quý vị cảm thấy trong lòng mình có thêm một chút bình an, một chút bao dung, hay chỉ đơn giản là muốn sống chậm lại giữa những bộn bề của cuộc sống, thì đó cũng chính là hạt giống thiện lành mà Đức Phật đã gieo từ hơn 2.000 năm trước, đang âm thầm nảy mầm trong tâm mỗi chúng ta. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng nghe Phật kể. Xin kính chúc quý vị luôn thân an, tâm an và gặp nhiều thiện duyên trên con đường của mình. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.